nào. Có thể chúng ta sẽ kiểm tra nó không vào đúng vào buổi học này, và có thể chúng ta tranh thủ một cái buổi tối nào chẳng hạn, hoặc là một cái buổi chiều nào đấy chẳng hạn, trong cuối tuần thì các bạn là được, trong 2-3 ngày thứ bảy chủ nhật, thì không nhất thiết là cứ phải là vào cái ngày chủ nhật kiểm tra, ngày chủ nhật này chúng ta dùng để học thôi nhá. Thì chúng ta đằng nào thì học cho online mà. Vâng ạ. Vâng ạ. Nhưng mà chúng ta phải học xong chủ đề số 4 thì chúng ta mới có thể kiểm tra được. Ok. Nào, chúng ta bắt đầu tiếp tục nội dung này nhá. Bài tập tí nữa thì thầy sẽ gửi cái phần tài liệu bài tập cho các bạn để các bạn có thể tìm hiểu bài tập nhé. Ngày hôm nay chúng ta sẽ sang chủ đề số 3 luôn. Thật ra là chúng ta đã nghĩa là chúng ta nên chữa một chút bài tập chủ đề số 2. Xin lỗi là chúng ta nên chữa chủ đề số 2, nhưng mà thì chắc là các bạn chưa có phần tài liệu đúng không? Thì nữa thầy sẽ gửi sau, chúng ta sẽ chữa sau vậy. Nhưng mà thật ra bài tập chủ đề số 2 thì nó là chúng ta cũng đã chữa khá là nhiều bài tập của chủ đề số 2 rồi. Thì chủ đề số 2 liên quan đến có 2 vấn đề chính, đó chính là chúng ta phân loại được chi phí, và sau khi phân loại chi phí rồi thì chúng ta thấy rằng là cái chi phí mà cách thức phân loại thứ ba ấy, đó là theo mức độ cái gọi là theo cách ứng xử của chi phí, hay là theo mức độ hoạt động của mức độ hoạt động ấy. Thì cái mức độ hoạt động đấy thì nó chia thành là miễn phí, định phí và chi phí hỗn hợp. Thì một trong những cái đặc trưng của cái phần chủ đề số 2 đó là chúng ta phải phân định được chi phí hỗn hợp của chúng ta ra thành miễn phí và định phí. Thì cái bài tập đấy chúng ta trong cái quá trình học chúng ta cũng đã làm bài tập rồi, làm 2-3 bài rồi đúng không? Nên là có lẽ là cũng không nhất thiết là phải chữa các bài chủ đề số 2 là gì cả, các bạn có thể tự làm được. Ngày hôm nay chúng ta sẽ sang chủ đề tiếp theo, đó là chủ đề số 3, chương số 3 chúng ta nhé. Các bạn nhìn slide chưa? Rồi ạ. Rồi ạ. Ok. Bây giờ chúng ta sẽ đặt cái câu hỏi là vì sao mà chúng ta lại học cái chủ đề số 3 này. Trước tiên này, ta thấy rõ một vấn đề đó là gì? Đối với kế toán quản trị thì rất nhiều khía cạnh chúng ta sẽ đề cập tới. Và như hôm trước thì mình chia sẻ với các bạn rằng là kế toán quản trị chi phí là một trong những cái phần hành, cái nội dung mà chúng ta tập trung vào nhiều. Bởi vì đơn giản rằng là nó là thông tin rất là trọng yếu, và đó là thông tin mà bản thân nếu nhà quản trị họ muốn làm sao cải thiện được cái tình hoạt động của doanh nghiệp thì đó lại là một cái thông tin mà họ có thể chủ động kiểm soát được. Chứ còn về doanh thu, về thứ khác thì nhiều khi nó đến từ yếu tố khách hàng và chúng ta khó có thể kiểm soát được nó, đúng không ạ? Thì cái đấy là cái mà hôm trước thì mình đã chia sẻ với bạn rất là rõ ràng rồi. Thế thì ở đây chúng ta thấy rằng là dù là có tất cả bạn nào vào muộn cứ nhắn tin vào chat tinh nhá, hoặc chat box nhá, tí nữa thầy sẽ kiểm tra lại chat box đấy nhá, sẽ ghi nhận từ thời điểm đoạn vào chat box. Chúng ta thấy rằng là ở đây thì có lẽ rằng là nếu mà nói về chi phí thì chúng ta đang là một doanh nghiệp, và mục đích của chúng ta đó chính là tìm kiếm lợi nhuận bằng cách cung cấp sản phẩm, hàng hóa, dịch vụ cho khách hàng, đúng không ạ? Thế là chúng ta là doanh nghiệp mà. Và nếu mà khi chúng ta đang đi tìm kiếm sản phẩm của khách hàng, một trong những xác định được xem cái giá thành là chúng ta của sản phẩm bán cho khách hàng bao nhiêu. Và cái việc xác định giá thành đấy thì đối với trước nay khi các bạn học kế toán tài chính ấy, thì đơn giản là để chúng ta ghi nhận nó là sau khi chúng ta bán được nó đi, hoặc ghi nhận nó là hàng tồn kho của chúng ta. Bởi vì hai vấn đề đó nó sẽ thể hiện được việc đó là nếu nó là chưa bán được là hàng tồn kho thì nó sẽ là một cái tài sản được thể hiện trên bản thân đồ kế toán của chúng ta. Nếu nó đã bán đi rồi thì nó trở thành là giá vốn hàng bán và được ghi nhận trên báo cáo trên báo cáo kết quả kinh doanh của chúng ta, đúng không ạ? Vậy thì ở đây thì chúng ta thấy rằng là vậy thì đúng cấp độ là chúng ta là nhà quản trị, chúng ta đứng cấp độ là kế toán quản trị, thì bây giờ chúng ta lại phải tính lại giá thành. Chúng ta sẽ phải tính giá thành, nhưng mục đích là gì? Theo bạn mục đích là gì ạ? Có phải là để ghi nhận vào sổ sách kế toán giống như kế toán tài chính nữa không? Đấy, chúng ta phải trả lời câu hỏi đấy. Cái chương số 3 này thì khi bạn học xong thì bạn sẽ cảm thấy rằng cái phần nội dung này nó hơi na ná cái gì chúng em học ở trong kế toán tài chính mà thầy
sao bây giờ lại học lại làm gì cả, học lại làm gì, đúng không ạ? Thế thì như ở đây bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau giải quyết câu hỏi là vì sao mà chúng ta lại tìm hiểu lại về việc là chúng ta tính toán giá thành. Gọi nhìn cái tên gọi thôi các bạn sẽ cảm nhận được là như vậy. Chi phí chung, phương pháp tính giá thành toàn bộ. Đó. Thế thì có nghĩa là nó sẽ lại đề cập tới giá thành. Vậy thì vì sao mà lại phải tìm hiểu lại giá thành, và với cái góc độ là kế toán quản trị thì bây giờ nó khác ở điểm gì? Nào, nếu các bạn là một nhà quản trị doanh nghiệp, đúng không? Ngay từ hôm trước nhá, hãy luôn nhớ nhá, chúng ta ở trong phần nội dung của môn học này là chúng ta vẫn đang đi cung cấp thông tin, nhưng chúng ta cung cấp thông tin cho một đối tượng cụ thể, đó là nhà quản trị doanh nghiệp, là những đối tượng bên trong doanh nghiệp, là đối tượng nội bộ của doanh nghiệp, và mục đích của họ là sử dụng thông tin để điều hành doanh nghiệp một cách hiệu quả hơn, đúng không ạ? Mang lại nhiều lợi ích hơn cho doanh nghiệp. Vậy thì bây giờ chúng ta đang nói đến giá thành, thì theo bạn là nếu chúng ta là một nhà quản trị thì chúng ta cần thông tin về giá thành với mục đích để làm gì? Để làm gì các bạn? Và thời điểm nào chúng ta cần cái giá thành này? Thông thường nhé, khi các bạn thấy rằng là khi học một kế toán tài chính ấy, thì các bạn thấy rằng là cái thời điểm nào các bạn sẽ biết được cái giá thành này? Thầy dùng từ thời điểm đi, trong một kỳ kế toán đi. Đầu thời kỳ điểm ạ. nào? Đầu kỳ ạ. Đầu kỳ á? Có chắc không? Kế toán tài chính nhá. Là Lúc kế toán nào? tài chính thì cuối kỳ ạ. Cuối kỳ ạ. Cuối kỳ khi mà chúng ta tập hợp đủ hết tất cả các bằng chứng chứng minh cho các giao dịch kinh tế liên quan tới quá trình sản xuất kinh doanh của chúng ta, thì chúng ta sẽ có một khâu, đó là khâu tổng hợp và tập hợp chi phí, đúng không? Tính giá thành của sản phẩm được tạo ra, đúng không? Cái các bạn học rất là nhiều trong những môn kế toán tài chính trước rồi, mình không đề cập tới nữa, đúng không ạ? Thế nhưng bây giờ chúng ta lại có tính giá thành, nhưng theo bạn là nếu chúng ta là nhà quản trị thì thời điểm nào chúng ta cần cái thông tin về giá thành này? Thời điểm nào? Đầu kỳ ạ. Đầu kỳ, phải không? Đầu kỳ, trong kỳ và cuối kỳ ạ. Thường sẽ là đầu kỳ và có lẽ là cuối kỳ, nhưng cuối kỳ thì chính là thông tin ở đâu rồi? Ở kế toán tài chính rồi, đúng không? Thì khi đó đơn giản chỉ là chúng ta đang đi so sánh giữa cái ở cuối kỳ đấy với cái đầu kỳ trước đây chúng ta biết thôi, đúng không? Thế thì ok, cái cuối kỳ thì chúng ta biết rồi. Trước nay đối với kế toán tài chính ý, chỉ đơn giản là để làm báo cáo tài chính, cung cấp thông tin lên báo cáo tài chính và cung cấp các đối tượng có nhu cầu. Thế nhưng bây giờ đối với nhà quản trị thì họ lại cần là đầu kỳ. Vậy thì cần đầu kỳ để làm gì? Họ dự toán ước tính chi phí ạ. Họ dự toán ước tính chi phí lại để làm gì tiếp? Để quản lý ạ, đưa ra các cái cụ thể một thứ ngay lập tức. Là gì? ước tính lợi nhuận. Ước tính lợi nhuận luôn á? Xác định Giảm giá thành ạ. giá bán ạ. Xác định gì? Đúng rồi. Chúng ta thấy rằng này, nó là xác định giá bán, đúng không ạ? Một cái khởi đầu của chúng ta nó chính là xác định giá bán. Khi mà chúng ta đã biết được giá thành, đương nhiên giá thành đấy vẫn chỉ là giá thành ước tính. Vì thời điểm đấy chúng ta đã sản xuất chưa? Đã sản xuất chưa? Chưa sản xuất nhá. Nhưng mà chúng ta đã có một cái giá thành rồi, và cái giá thành đấy gọi là giá thành ước tính. Nhưng mục đích của việc đưa ra giá thành ước tính đấy là gì? Đứng dưới góc độ là kế toán, dưới góc độ là kế toán tài chính thì người ta sẽ không bao giờ làm được điều đó, bởi vì tất cả thông tin đấy chưa xảy ra và nó không đủ bằng chứng để chúng ta có thể ghi nhận được báo cáo tài chính, đúng không? Thế nhưng dưới góc độ là nhà quản trị thì họ có nhu cầu thông tin đó, mục đích đó là để làm gì? Có thể một cách chung là để chúng ta xem xét xem chúng ta sẽ bắt đầu phải phân bổ KPI xem là từng đối tượng nào, từng bộ phận nào cần phải làm gì và làm gì với mức độ như thế nào, đúng không? Nhưng nếu mà mức chung hơn thì việc xác định được giá thành ngay từ đầu kỳ nó sẽ có một ý nghĩa vô cùng quan trọng đối với nhà quản trị, đó là gì? Đó là xác định được giá bán. Xác định giá bán. Cái đơn giản là bây giờ tự nhiên có ông với hàng đến, ông bảo là tôi muốn đặt 1.000 sản phẩm như thế này, mẫu mã kiểu dáng như thế này, anh xem có làm cho tôi không? Thì chúng ta nếu là một nhà quản trị thì chúng ta sẽ phải xác định xem là làm thì ok, nếu nó làm được ngay, nhưng làm phải có gì? Làm phải có gì?
có lãi ạ. Làm thì phải có lãi chứ, đúng không ạ? Mà làm được có lãi thì ngay ở trong đầu chúng ta đã phải nhập ra được rằng là nếu mà nó yêu cầu thằng khách nó như thế này như thế kia thì làm nó ra chi phí nó sẽ khoảng bao nhiêu. Đương nhiên cũng không biết được chính xác 100%, đúng không ạ? Họ sẽ có thêm một cái dung sai nào đó, nhưng mà nó sẽ xác định được khoảng bao nhiêu. Và sau khi đã xác định được khoảng bao nhiêu rồi thì ngay trong đầu, lập tức là trong đầu nó phải nghĩ ra được rằng là cái giá bán của chúng ta thì không nó là như nào. Bởi vì thằng khách hàng nó đang hỏi mình là anh ơi, thế thì em đặt cái đấy rồi thì bây giờ giá bao nhiêu nhỉ? Bây giờ chả lẽ chúng ta bảo bây giờ thì bây giờ phải đợi anh làm xong đã rồi xem bao nhiêu thì thằng khách nào làm Không cho làm rèn. đúng không? Các bạn đi mua hàng bây giờ đặt một cái gì đó, các bạn đến nó bảo là em đặt cái kia, xong nó bảo Mỗi đứa xem 10 phút. làm xong thì sẽ hết bao nhiêu thì anh báo. Các bạn có đồng ý không? Các bạn sẽ không đồng ý đúng không? Một là các bạn phải báo cho mình cho thông tin cụ thể giá khoảng bao nhiêu luôn đi, chứ không thể là đến lúc đấy mới báo được, hoặc là ít nhất là phải cho một là không cho được chính xác thì cũng phải cho được khoảng, đúng không ạ? Chứ làm gì có cái chuyện là thích bao nhiêu, hoặc là chúng ta sẽ đưa ra một mức của chúng ta luôn. Các bạn không hào anh làm thế nào làm, nhưng mà cái sản phẩm đấy của em chỉ 1 triệu thôi, quả em không trả tiền đâu, đúng không ạ? Em chỉ 1 triệu thôi. Thế thì khi đó thì đưa ra một định mức rồi thì có thể chúng ta sẽ biết được sản xuất làm sao cho phù hợp. Nhưng chung quy lại chúng ta phải biết được, ước tính ngay được từ đầu kỳ là cái giá thành của chúng ta nó sẽ khoảng như thế nào, để khi đó người ta sẽ đưa ra được nhiều những cái chính sách, những cái quyết định, cũng như là nhà quản trị có thể điều hành doanh nghiệp tốt hơn, đúng không ạ? Vậy thì xảy ra lại vấn đề tiếp theo nữa, việc tính giá thành đấy thì các bạn, về cái cách thức tính giá thành thì trước nay các bạn biết rồi, đơn giản là ngồi tập hợp tất cả những chi phí liên quan để cấu thành những cái sản phẩm dịch vụ mà chúng ta đang cung cấp cho khách hàng, đúng không ạ? Thì trước này thì chúng ta thấy rằng là nếu mà các bạn học về toán tài chính rồi thì giá thành của sản phẩm thì thường nó đến, nếu mà gọi là về mặt các loại chi phí thì nó sẽ có những loại chi phí nào nhỉ? Nguyên vật liệu trực tiếp, nhân công trực tiếp và chi phí sản xuất chung. Đối với những cái chi phí như là nguyên vật liệu trực tiếp và nhân công trực tiếp thì nhiều khi nó rất dễ để chúng ta xác định, mặc dù có thể vẫn chỉ là đầu kỳ chưa xảy ra nhưng hoàn toàn đều có thể xác định được. Ví dụ như là chúng ta biết được rằng là tạo ra một cái bàn, đúng không ạ? Kích thước như thế nào thì tiền gỗ nó là bao nhiêu, thì có thể là ngay từ việc là khi mà chúng ta chưa sản xuất nó, chúng ta đã xác định được nó chưa? rồi ạ. Rồi hay chưa? Rồi, đúng không? Ngay từ lúc chưa sản xuất nó là chúng ta cũng định hình được nó là khoảng bao nhiêu rồi. Đó, như vậy thì đồng nghĩa việc là có nghĩa là những cái chi phí như nhân công trực tiếp hay chi phí nguyên vật liệu trực tiếp ấy thì nó cũng về mặt lượng thì nó cũng có lẽ là so với đầu kỳ hay cuối kỳ thì nó cũng sẽ không khác nhau nhiều đâu, đúng không ạ? Thế nhưng mà có một thứ đó là chi phí chung. Chi phí chung thì trước đây các bạn biết rồi. Chi phí chung thì khi các bạn học về toán tài chính các bạn biết rồi. Đó là gì? Chi phí chung là những chi phí mà nó lại liên quan đến nhiều đối tượng tập hợp chi phí. Hôm trước chúng ta học về cái chi phí trực tiếp và chi phí gián tiếp rồi, đúng không? Chính thức phân loại đó rồi, đúng không? Chi phí trực tiếp thì đơn giản rồi, bởi vì nó được tập hợp cho trực tiếp cho đối tượng tập hợp chi phí, một đối tượng tập hợp chi phí nào đó. Còn chi phí gián tiếp hay gọi là chi phí chung thì chúng ta thấy rằng là nó lại là chi phí mà liên quan đến nhiều đối tượng tập hợp chi phí. Và như hôm trước trước đây chúng ta học về kế toán tài chính thì các bạn thấy rằng là để có thể tính được giá thành thì chúng ta phải ngồi tính toán xem cái chi phí chung của chúng ta là bao nhiêu. Sau đó chúng ta sẽ phải có một tiêu thức phân bổ cụ thể là là gì, đúng không ạ? Và sau đó chúng ta phải chia nó ra. Và thường cái việc là gọi là phân bổ này chúng ta làm lúc nào nhỉ? Lúc nào? Đầu kỳ hay cuối kỳ? Đối với kế toán tài chính ấy? Cuối kỳ ạ. Cuối kỳ, trước khi chúng ta tính ra giá thành sản phẩm, chúng ta có cái khâu tập hợp chi phí thì trong khâu đó có cái khâu là phân bổ chi phí chung. Và thật ra là ở thời điểm đó là cái thời điểm mà chúng ta đã có hết tất cả những cái bằng chứng, những cái hóa đơn chứng từ liên quan đến quá trình kinh doanh rồi, đúng không? Nhưng mà ngược lại bây giờ nhá, chúng ta đang cần có giá thành ở đầu kỳ để chúng ta thực hiện những nhiệm vụ của nhà quản trị, đúng không? Thời điểm này chưa có bất cứ hóa đơn chứng từ nào. Vậy thì bây giờ nhiệm vụ của chúng ta lại là phải tính ra được cái giá thành. Mà phải tính được giá thành thì đối với những cái như nguyên vật liệu trực tiếp, nhân công tiếp thì có lẽ là nó sẽ giống với những cái gì sẽ xảy ra ở trong thực tế sau này. Bởi vì ví dụ như thầy vừa nói là đóng một cái bàn kích cỡ này thì gỗ là bao nhiêu, thì bây giờ đến sau này
trả chắc chắn là trên cái công trình nó nhiều lắm. Nhưng cái chi phí chung này này, đấy, cái chi phí chung thì bây giờ xác định bằng cách nào? Đấy là yếu tố đầu tiên. Thì cũng đơn giản thôi. Ở thời điểm đầu kỳ thì đương nhiên là chưa có một cái gì ạ, chưa có một cái hóa đơn chứng từ nào. Thì bây giờ chúng ta xác định cái chi phí chung bằng cách nào? Thì nó cũng sẽ lại là một chi phí chung gì? Nó gọi là chi phí chung gì? Ước tính nha. Nó sẽ lại là một cái chi phí chung ước tính. Đấy. Và khi có một cái chi phí chung ước tính thì chúng ta lại có một cái cách, có một cái gọi là hệ số phân bổ. Nhưng mà hệ số phân bổ đấy lại cũng là một hệ số phân bổ ước tính, vậy đúng không? Và như vậy thì chúng ta sẽ có một cái chi phí chung được phân bổ vào từng đối tượng tập hợp chi phí của chúng ta ở thời điểm đầu kỳ, nó cũng sẽ là ước tính. Và tất nhiên là ước tính thì chưa chắc trong tương lai nó sẽ xảy ra như vậy, đúng không ạ? Chưa chắc nó xảy ra như vậy, nhưng mà nếu nó có sự sai khác thì chúng ta sẽ xử lý nó thôi. Như vậy thì đơn giản rằng ở đây rằng tôi hiểu rằng là ở đầu kỳ việc tính giá thành vẫn tính được, nhưng việc tính giá thành đấy vẫn chỉ là tính giá thành ước tính thôi. Vậy thì giá thành ước tính thì cũng vẫn sẽ là gì? Tính toán được những cái chi phí nguyên vật liệu, chi phí nhân công trực tiếp ước tính sẽ là như thế nào, và cộng với những chi phí chung chúng ta sẽ sử dụng các hệ số phân bổ ước tính để phân bổ nó ra vào từng đối tượng tập hợp chi phí của chúng ta và tính ra được cái chi phí chung ước tính của chúng ta. Đó, chúng ta hiểu nôm na là như vậy. Vậy thì nghĩa là cái chương số 3 này của chúng ta đối với các đồng chí nó hơi khác. Nó về mặt bản chất thì vẫn là tính ra cái giá thành của cái sản phẩm dịch vụ chúng ta cung cấp giống như so với kế toán tài chính, nhưng nó khác là không phải là đến cuối kỳ khi chúng ta có đủ hết tất cả bằng chứng chúng ta mới tính, mà ngay từ đầu kỳ khi chưa có một giao dịch kinh tế nào xảy ra nhưng chúng ta đã ước tính ra xem xét xem cái giá thành của chúng ta là bao nhiêu rồi. Vậy thì về cách thức tính thì có lẽ là cũng giống, nhưng đương nhiên rằng về mặt gọi là những cái công thức hay là gọi là về mặt phương pháp thì chúng ta nó sẽ hơi khác một chút xíu, đúng không ạ? Thêm vào đó nữa, các bạn thấy rằng cái vấn đề tiếp theo nữa là như này, đó là gì? Trước này khi nói về phân bổ chi phí chung thì chúng ta thấy rằng là chúng ta phân bổ bằng cách nào ạ? Chúng ta có hệ số phân bổ được xác định bằng cách nào ạ? Các bạn, thường chúng ta dùng cái gì để làm gọi là tiêu thức phân bổ nhỉ? Cái này như trước mình cũng chưa chia sẻ với các bạn đúng không? Là cái gì nhỉ? Số lượng sản phẩm sản xuất. Các bạn hay dùng số lượng sản phẩm sản xuất để chia cái phần phân bổ làm cái hệ tiêu thức phân bổ chi phí sản xuất chung, đúng không? Cũng có thể, hoặc là các bạn trước nay hay dùng nó là chi phí nhân công trực tiếp, đúng không? Hoặc có thể là vật liệu trực tiếp, chi phí nguyên vật liệu tiếp, những chi phí trực tiếp, đúng không ạ? Hoặc số có giờ thể là máy làm việc, số giờ máy trước này thì ít có số giờ máy lắm, nhưng mà sẽ có số giờ nhân công trực tiếp làm việc, đúng không? Thế nhưng mà chúng ta thấy rằng là nếu chỉ dựa vào những cái thứ đấy ấy, trước nay nhá, chưa đang nói tới cái sự mở rộng hơn nhá, nói là trước nay trong kế toán tài chính bọn hay làm với cách nào rồi đã, thì các bạn thấy là một cái mà mình vừa nhắc tới vừa rồi ấy là những tài chính mà các bạn hay dùng để phân bổ chi phí chung trước nay, đúng không? Nhưng mà chúng ta hôm trước cái này mình chia sẻ với các bạn rồi, đúng không? Chúng ta thấy rằng là nếu mà phân bổ như vậy ấy, nhiều khi nó không phản ánh được chính xác cái chi phí chung được tập hợp trên từng cái sản phẩm dịch vụ mà chúng ta cung cấp, đúng không? Hôm trước có ví dụ nào để nói cái điều đấy chưa ấy nhỉ? Bạn nhớ không? Thầy cũng nhớ là được nói các bạn chưa? Thì có thể đề cập tới ví dụ như là tiền điện của ngân hàng, đúng không? Tiền điện của ngân hàng thì cái tiền điện đấy các bạn thấy rằng là bây giờ nếu mà nói đến học với ngân hàng thì chúng ta sẽ có việc là phải tính giá thành cho một cái sản phẩm dịch vụ nào đấy, đúng không? Thì theo bạn là cái đối tượng tập hợp chi phí của học với ngân hàng là gì? Đối tượng tập hợp chi phí của học với ngân hàng là gì? Ai biết? Đối tượng tập hợp chi phí của ngân hàng là gì? Thường là sản phẩm dịch vụ đấy. Các bạn nghe thấy không? Alo. tín chỉ phải không thầy? Tín chỉ. Còn gì nữa không? Còn gì nữa không? Tín
chỉ có phù hợp không? Tín chỉ có thể là tính cho từng các bạn được, đúng không ạ? Nhưng mà nó hơi bị chi tiết quá. Đối tượng tập hợp chi phí của bên hàng có lẽ rằng là chúng ta sẽ dựa vào đó là gì? Một là chúng ta dựa vào lớp học, một cái lớp tín chỉ ấy, chứ không phải là tín chỉ của từng sinh viên đâu. Ví dụ như là một lớp kế toán quản trị được tổ chức ra thì cái chi phí của nó sẽ bao gồm những cái gì, các anh đúng không? Đấy, một cái tín chỉ thì gọi là phải là một lớp học đấy, chứ không phải là tín chỉ cho từng sinh viên đâu. Hoặc có thể là dựa trên một cái là gì, là đào tạo ra một bạn sinh viên trong 4 năm để cấp bằng các bạn thì cần chi phí là bao nhiêu, đúng không? Đó, đối tượng tập hợp chi phí là như vậy. Thế nhưng mà ở đây chúng ta rằng nếu như nó nói một thứ đó là tiền điện nhá, tiền điện để phục vụ các bạn học trong một lớp học, thì nếu mà bây giờ bảo là lớp kế toán quản trị chẳng hạn, đúng không ạ? Hoặc là lớp kế toán trị thì ở lớp kế toán trị thì đương nhiên là nếu mà đi học trực tiếp thì chúng ta sẽ có một cái phòng học ở đấy, đúng không? Nhưng phòng học đấy thì có phải chỉ học mỗi lớp kế toán trị không? Không ạ. Không ạ. Không, đúng không? Học rất nhiều lớp khác nhau, đúng không ạ? Và thêm vào đó nữa là có biết được rằng là thế thì nếu mà học nhiều lớp khác nhau như vậy thì có cái đồng hồ điện nào để xác định được rằng là lớp kế toán quản trị sẽ học bao nhiêu tiền điện trong lớp đấy không? Không ạ. Cũng không biết được, đúng không? Và thực tế thì trên thực tế là ở ngân hàng ấy thì chỉ có một cái đồng hồ công tơ điện ở đâu đó ở trong khuôn viên thôi, và sẽ đo điện của toàn bộ học viện ngân hàng luôn. Như vậy thì làm sao mà có thể biết được là một cái lớp kế toán quản trị của chúng ta học hết bao nhiêu tiền điện? Biết không? Không biết, bởi vì nó là một chi phí chung, đúng không? Thế nhưng có bạn bảo là quan điểm là không, em không đo theo lớp nên em đo theo sinh viên. Ok, đo theo sinh viên được, nhưng mà sinh viên của chúng ta ấy thì lại có nhiều hệ hay một hệ ạ? Nhiều hệ ạ. Nhiều hệ, đúng không? Các bạn hệ chính quy này, đúng không? Các bạn hệ chính quy này, các bạn hệ quốc tế này, các bạn có thể là hệ cao học này, đúng không ạ? Các bạn học hệ bổ sung kiến thức này. Đấy, nói chung là rất nhiều hệ khác nhau. Ở trong hệ quốc tế chia thành là các bạn chương trình Sunderland, CTU rồi cả này. Trong chương trình chính quy lại có chia bằng đại trà, chương trình chất lượng cao này. Thế thì chúng ta thấy rằng là đặc điểm của mỗi một hệ đấy có khác nhau không? Có khác nhau không? Khác nhau, đúng không? Thầy chỉ lấy đơn giản ví dụ như là hệ đại trà các bạn thì lớp các bạn có thể đến 6-7 bạn, nhưng hệ chất lượng cao thì chỉ có 30 bạn thôi. Như vậy thì dù là 30 bạn hay 6-7 bạn thì sẽ vẫn dùng một lớp học. Trong một lớp học đấy sẽ vẫn có đủ điện, có đủ quạt, đủ điều hòa các thứ. Như vậy thì nghĩa là trong một lớp học thì về bản chất chúng ta hiểu nôm na rằng là trong một lớp học diện tích như nhau đi thì cái tiền điện đấy sẽ là giống nhau, đúng không? Nhưng mà một lớp 6-7 người, một lớp 30 người thì về bản chất là tiền điện đấy sẽ trên một bạn sinh viên thì giống nhau hay khác nhau? Khác nhau ạ. Sẽ là khác nhau, đúng không? Và bây giờ nếu mà chúng ta bây giờ tính tiền điện bây giờ đang là chung rồi, đúng không ạ? Vì chúng ta đã không xác định được cụ thể là lớp nào, phòng nào là cần bao nhiêu điện. Tiền điện là chung rồi. Thế thì bây giờ nếu mà chúng ta không phân tách được ra mà chúng ta đơn giản là chúng ta có bạn bảo là bây giờ số lượng sinh viên của ngân hàng nó giờ lấy tiền điện để chia đều ra thì có được không? Có được không? Được thì vẫn được, các bạn vẫn tính ra một con số, nhưng quan trọng là nó có đúng không ấy? Nó có đúng không? Có đúng không? Như thầy vừa chia sẻ như vậy thì có đúng không? Nó sẽ không đúng, nó sẽ không chính xác. Bởi vì ở đây vì sao mà học phí của các bạn đại trà nó sẽ thấp hơn so với bạn chất lượng cao? Bởi vì nó phải có lý do của nó chứ, đúng không ạ? Đó, thì chúng ta thấy rằng là như vậy thì ở đây để có thể xác định được cái giá thành của cái chính xác nhất thì có lẽ rằng là nếu chỉ sử dụng vào ví dụ như là số lượng sinh viên học tại học ngân hàng hoặc là số lớp học của ngân hàng được tổ chức thì nhiều khi chúng ta rất khó có thể xác định được cái chi phí chung của cái chính xác nhất. Chúng ta cần phải có những cái tiêu thức phân bổ nó phù hợp hơn. Ví dụ như là chúng ta phải dựa vào là sinh viên đó là sinh viên ở hệ đào tạo nào, tỷ lệ phần trăm của cái hệ sinh viên đấy ở trong tổng số lượng sinh viên của ngân hàng là bao nhiêu, đúng không ạ? Hoặc có thể là chúng ta có thể phụ thuộc vào vấn đề nữa, ví dụ như là diện tích của phòng học đấy. Đơn giản rằng là gì? Ví dụ như là phòng học đấy, phòng học to, học ngân hàng không phải phòng học nào cũng nào đâu, đúng không? Có phòng học to, phòng học nhỏ thì thiết bị điện ít hơn thì có thể tiêu thụ điện năng ít hơn. Phòng học to thì có thể có nhiều thiết bị hơn thì điện năng tiêu thụ sẽ nhiều hơn. Và như vậy thì phòng học to, phòng học nhỏ diện tích khác nhau có thể nó sẽ quyết định đến tiền điện ở đấy sẽ là bao nhiêu, đúng không ạ? Đấy, chứ còn nếu bây giờ chúng ta bảo là học viện ngân hàng có 20 lớp học, bây giờ tiền điện chia đều ra 20 lớp học, như vậy lại cũng không chính xác, đúng không ạ? Có phòng to có phòng nhỏ mà, phòng
phải tiêu nhiều điện hơn chứ, đúng không ạ? Phòng nhỏ phải tiêu ít điện hơn chứ, mà chia đều như vậy thì cái phòng to thì thực ra lại đang được tính ít điện hơn, mà phòng nhỏ thì lại được tính nhiều điện hơn, và như vậy thì nó sẽ ảnh hưởng đến giá thành của chúng ta, và về sâu xa nó sẽ ảnh hưởng đến giá gì chúng ta nhỉ? Giá gì chúng ta? Học phí, giá bán, đúng không ạ? Nó sẽ không chính xác, và nếu học phí không chính xác, giá bán không chính xác thì nhiều khi chúng ta sẽ không thể cạnh tranh được với đối thủ của chúng ta, đúng không ạ? Đúng không ạ? Ở hiện tại thì ví dụ như một vài chương trình của học viện ngân hàng thì đang bảo là học viện ngân hàng đang có mức học phí thấp hơn so với các trường khác. Thế thấp hơn bây giờ có thể nguyên nhân đó là gì? Có thể là chi phí đào tạo cũng không khác gì trường khác đâu, nhưng mà vì cách thức nào đó mà tính toán dẫn tới rằng cái chi phí của học viện ngân hàng nó đang thấy thấp, nên là học viện ngân hàng đang định giá cái giá bán nó thấp, chứ thật ra là cái chi phí nó cao hơn đấy, nhưng mà định giá bán lại là thấp, nên cuối cùng thật ra học viện ngân hàng đang bị lỗ nặng đấy, đúng không ạ? Đấy, có thể là như vậy, chứ không phải là vì học viện ngân hàng đang để giá thấp là vì muốn như thế đâu. Có thể là do là có một cái phương pháp tính giá thành nào đó nó chưa chính xác, đúng không ạ? Bên kia cái phương pháp của họ chính xác hơn chẳng hạn, nên họ tính cái giá nó cao chẳng hạn. Đây thì cái đấy là cái mà chúng ta không nên quá đi sâu vào, nhưng mà thầy muốn chia sẻ với các bạn là hiểu rằng là tiêu thức để phân bổ chi phí chung nếu vẫn là những cái căn bản như cái trước nay chúng ta hay học, ví dụ như số lượng sản phẩm, ví dụ như là chi phí nhân công, số giờ nhân công hoạt động hay số giờ máy chạy, thì nó chưa thực sự là đủ để đưa ra được một cái giá trị chi phí chung trên một cái đối tượng tập hợp chi phí là chính xác nhất, mà nó còn có thể rất nhiều thứ khác. Ví dụ như học ngân hàng đó là diện tích của lớp học, ví dụ như là sinh viên ở hệ đào tạo nào, hay là cơ sở vật chất sử dụng trong cái phòng học đấy ra sao. Chung quy lại nó có rất nhiều những cái yếu tố khác quyết định đến việc phân bổ cái chi phí chung vào cái giá thành của cái sản phẩm dịch vụ chúng ta cung cấp, đúng không? Đó, thì đấy là tất cả những cái gì chúng ta sẽ học trong cái chủ đề này. Từ việc đó là đối với phần tính giá thành của sản phẩm dịch vụ, đối với dưới góc độ kế toán quản trị, tại thời điểm đầu kỳ chúng ta cần nó thì chúng ta tính toán nó theo hướng là ước tính nó thì chúng ta sẽ xác định nó như thế nào. Và thứ hai là chúng ta sẽ có cái cách thức để phân bổ cái chi phí chung, đúng không ạ? Thì thật ra là việc tính giá thành ý, thì đối với những chi phí nguyên vật liệu hay chi phí nhân công trực tiếp thì mình chia sẻ với bạn rồi, về bản chất, về mặt giá trị của cái nguyên vật liệu hay nhân công trực tiếp đấy, dù là ước tính hay thực tế thì nó sẽ là giờ xên với nhau, nó sẽ khá là giống nhau, nên chúng ta sẽ không tập trung vào nó nhiều nữa, mà chúng ta chỉ tập trung vào cái phần mà có lẽ là nó sẽ tạo ra những cái sự khác biệt nhất, đó là cái phần chi phí chung. Chúng ta xem rằng với phần chi phí chung thì chúng ta sẽ xử lý nó như thế nào, và cái phương pháp, đúng không ạ, cái cách thức, cái tiêu thức để phân bổ nó và làm sao nó đưa ra những cái thông tin nó thực sự chính xác nhất đối với chi phí chung nó là như thế nào, thì đây giờ là chúng ta sẽ tìm hiểu nó. Ok, định hình được những cái gì chung nhất chúng ta sẽ học chưa ạ? Rồi đúng không? Alo, nghe thấy gì không đấy? Vâng ạ. Rồi, ok. Nào đây là chúng ta sẽ đi vào từng nội dung một nhé. Xin lỗi các bạn một chút nhé.
Em mượn điện thoại tí. Phương. Phương. Điện thoại hết pin rồi. Lát xong chưa? Ok, nào chúng ta bắt đầu nhé. Như vậy thì đối với cái nội dung một cách tổng quan nhất mình chia sẻ với các bạn nãy giờ rồi. Bây giờ chúng ta xem đi và đi chi tiết hơn, xem rằng là nội dung cụ thể hơn thì chúng ta sẽ tìm hiểu những cái gì nhá. Đây sẽ là mục tiêu cũng như là những cái nội dung chính mà chúng ta sẽ tìm hiểu trong chủ đề này. Đầu tiên là chúng ta sẽ xem các bước để xác định được cái phần chi phí chung và để tính ra được cái giá thành sản phẩm của chúng ta. Đương nhiên rằng những cái việc tính chi phí chung và tính giá thành sản phẩm này nó có lẽ là cái phần chi phí ước tính thôi đã, đúng không ạ? Và sau đó thì chúng ta sẽ cùng nhau đi tìm hiểu xem các mô hình xác định chi phí cơ bản của chúng ta nó sẽ có những mô hình nào. Thế thì ở đây vì sao mà chúng ta chỉ tập trung tìm hiểu vào phần chi phí chung thì vừa nãy